chào các bạn. Hôm nay bạn Nam sẽ chỉ cho các bạn làm bánh muffin nha. Thành phần khô: bột mì, đường, bột nổi và muối. Đây là nho đã ngâm rượu. Rồi đây là vani, đây là sữa, đây là ngọt chào, đây là trứng đã được tách ra và khuấy đều. Bây giờ chúng ta hãy bắt tay vào làm. Sau khi mình đã ra bột nổi thì mình hãy cho muối, mình cũng cho đường. Tới hết mình dùng cái phở lông mình đánh. Siêu tốc độ. Để giấm hỗn hợp ướt, mình cho sữa, bỏ vani vào trước, rồi mình khuấy. Sau đó cuối cùng là mình cho dao ăn. Mình chắc hết rượu và để trong nho cô ráo. Rồi mình sẽ đổ vào cái thành phần bò, rồi mình nhấc nguyên nắp này lên, mình để nhúng cả rũ vỏ. Lát nó đậm nha các bạn. Mình đã có phần nha. Mình cũng có con silicon với khung giấy. Mình nghĩ là nướng giấy lót hoặc là nướng trực tiếp vào silicon. Nhưng muốn nướng silicon trực tiếp thì phải nấu mình mới nướng được nha các bạn. Nên mẹ tôi đã lót giấy và bây giờ mình đã có phần nha. Muỗng kem mình múc cho nó được nha, và mình đổ vào trong, mình cũng kéo rồi mình lại múc, cứ lật đi như thế. Rồi nếu như bị đầy thì em cũng có thể nghiêng và lại ốp rồi kéo, cứ lặp đi lặp lại cho nha các bạn. Mà mình làm xong tất cả thì mình hãy cho vào lò nướng lại. Nhưng mà mình đã nướng xong thì mình hãy gấp ra, nhưng mình hãy không chạm vào đây của than nướng nên tại vì nó rất nóng.
sau khi đã ăn thành phẩm và mình phải đợi cho nó thì mình mới được ăn. Nếu mà muốn thưởng thức cái lợp cát đó thì bóc lớp vỏ như thế này. Mình sẽ cắn. Hãy đừng quên đăng ký và hãy cho một like. Chào tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại lần sau.